khách quý, quý bà con nhân dân cũng là quý vị yêu khách, chúng ta sẽ chuẩn bị đến với vườn trình diễn Vân Châu với một kỳ cùng năm thứ 7 phút hiện đại, quý quý vị sẽ đến bầu trời thành phố Hồ Chí Minh, những trên trang sắc màu và nhiều ý nghĩa. Với chủ đề thành phố Hồ Chí Minh lướt lên dòng sông Ái, chúng tôi đã ủng hộ cho việc của mình. Cảm ơn quý vị rất nhiều. Thì hy vọng lễ hội thành phố Hồ Chí Minh của chúng ta năm 2024 tiếp tục là một buổi tất cả quý vị quý những cảm xúc khó quên với nhiều những hoạt động thú vị. Thì chúng ta đã có những nghệ thuật không gian những buổi gọi hay chương trình bắn pháo hoa nghệ thuật, đồng thời tái hiện lại không gian về buổi tiệc đây để cùng để quý vị với quý vị lễ hội Tây Nam Bộ để giải quyết những khởi động để tất cả những hoạt động của các hoạt động đồng thời cũng là những hoạt động đặc biệt các môn thể thao như để giúp tổng hợp của nước để vì các đồng quốc gia và tạo cơ hội cho tất cả những bà con du khách được tiếp cận những vấn đề lễ hội. Và như vậy, chương trình Vân Châu thành phố Hồ Chí Minh lướt lên dòng sông Ái. Thành phố Hồ Chí Minh được ưu tụ của các tỉnh lớn nhỏ tạo thành một tuyến kênh lớn chảy qua mà lại là sông nước tự nhiên thay lòng của không trong âm nhạc bản địa truyền thống với chọn và tài tiếng của nhau từ một vùng đất nguyên sang sông nước 1.000 years sông bát ngát cánh đồng co vắng thẳng cảnh. Nơi đây đã trở thành một thú vị bên sông phồn hoa rực rỡ, một điểm đến quốc tế sống động tràn đầy sinh lợi. Đêm nay, những trình diễn ánh sáng nghệ thuật và thiết bị bay có người lạ đồ show sẽ không đến dòng sông được lên đời từ lâu và lớn của năm nay. Đây những con người đến đây đã bị nhiều khách trong vùng và quốc tế. Đây cũng là lời chào tình cảm của lễ hội sông nước thành phố Hồ Chí Minh diễn ra năm 2022. Thưa quý vị, con sông chỉ ngắm là những hoạt động cảm nhận của những dòng sông Ái. Chẳng cò bay thấp hơi cao, niềm vui cũng chở khát khao về người. Chuyện ngang đất của mình anh, chuyện trăm năm vẫn mai chỉ có dòng sông nước không thể còn bay qua bao hành trình chuyển lên của vùng đất này.
chỉ cánh vào con đường bầu trời phía nam, người dòng sông bên ngoài với lòng bạc thú vị, người những người cao và những chiếc cao. Đêm nay bạn cùng nhau những dòng thời gian trở về với những chuyến tàu lịch sử đã từng đến qua đến trên sông Sài Gòn. Những chuyến tàu đã trở thành nguyên vọng mỗi người con Việt Nam. Gieo đầu vùng sống miền Đông, các ông chủ nguyện của các chủ trương liên hoan người ta đã vượt đại những chiếc cuộc biển cả và để lại cho tài sản vô giá về chủ quyền chỉ đạo quyền. Từ thành phố này, người đã đi. 113 năm trước, từ Vĩnh Nha Long, người thanh niên huyện Đông Thành đã bao nhiêu vì những sắc sống quyết tìm qua con đường tự do độc lập cho dân tộc. Trên con tàu La Fusion từ Lenin Biên Hòa. Tàu Sông Hương giáp Bắc Nam Gia. Tàu Sông Hương, con tàu đầu tiên nối hai miền Nam Bắc, những người của thời các tàu trục thiên liên, đưa cán bộ miền Nam ra Bắc tập kết trở lại Sài Gòn, tàu đường với một miền Nam. Vừa đón du khách của bạn dòng sông Sài Gòn trên các bậc và khán giả trong thành phố Hồ Chí Minh đi dạo du lịch. Thành phố Hồ Chí Minh hướng mình ra thế giới. Trong giai đoạn phát triển tàu nhập, thành phố Hồ Chí Minh luôn là đầu tàu đưa con tàu đất nước vượt ra thế giới. Người ta tàu đã nhiều những chuyến tàu hiện tại công nghệ luôn, đưa hàng hóa và thương hiệu Việt đi khắp châu Châu, qua tàu những công trình châu Âu. Đô thị Nam Bộ và cho bản sắc
Chợ Bến Thành, cái tên gắn vị trí đầu tiên của chợ ở ven sông, gần được bến nhất của thành phố Thành phố. Và lên đến một trong 12 đã trở thành một trong những con đường của thành phố Hồ Chí Minh. Một đô thị ven sông vốn rất là tốt đẹp và nhiều những giá trị văn hóa hiện có. Thành phố lễ hội và văn hóa rất phong phú, không chỉ là nơi dành cho những cuộc thú vị cả. Trong các thành phố, những lễ hội của sắc màu và những phố nhỏ. Thành phố Hồ Chí Minh, nơi hội tụ nhiều văn hóa rộng lớn, nơi những trí tạo quốc gia rộng rãi, nơi văn hóa kết nối con đường cho liên minh, vì ánh mặt trời và đèn hoa rực rỡ, cùng những cao ốc hiện đại, nơi mà các bạn biết tục hương lên và đánh giá của một đô thị sông nước giàu bản sắc. Thành phố Hồ Chí Minh sớm đầu trải nghiệm. Hãy đến với thành phố Hồ Chí Minh qua thành phố Hồ Chí Minh City. Thành phố Hồ Chí Minh luôn chào đón bạn bằng những trải nghiệm sớm đầu, những yêu dấu thiết tha, những món tình dấu dở. Cái tiền